Hello, chào mừng các bạn quay lại với channel của mình. Và sau khoảng thời gian rất là dài thì mình mới tiếp tục có cơ hội để mà sản xuất những cái video đột kết phục vụ anh em. Thì ngày hôm nay mình sẽ review về con hàng phải nói là tanker nhưng mà hơi lai shotgun xíu thôi. Tại vì cái cách bách của nó và cái đam của nó thì khá là to luôn. Và khẩu súng này thì mình nghĩ mấy ông youtuber đột kết Việt Nam thì cũng đã review xong hết rồi. Mình là người đi sau, mình review lại thì cũng chả sao đâu. Ui ôi ôi các bạn bây giờ lên đây bạn Hiền. Ui, tốc độ xả đạn nó nhanh hay là chậm là nó phụ thuộc vào cái bàn tay của mình bạn ơi. Chúng ta nhấp càng nhanh thì cái đạn ra càng nhanh thôi. Nên là khẩu súng này không cần phải có cái chỗ chế độ liên phanh bạn ơi. Chúng ta cứ quay tay sóc lỏ là nó sẽ nhanh thôi. Ôi ôi, cái bạn y tá này muốn vào đây để mình hấp diêm à. Tưởng là hấp diêm mình nhưng mà không ngờ vậy mình hấp diêm như một con lợn luôn. Úi ôi ôi, nó rủ kêu cả thành tơ luôn, định mình hết đạn rồi. Lúc nào mình cầm theo cái khẩu lục cốp 357 này hả bạn ơi, bắn rất là sướng luôn. Nhấp nháy này thằng 3Z này khổ thiệt, khớp mà nó cũng KS của mình thật bạn ơi. Ui mẹ ơi, nãy giờ mới đợi nên mình cái lượng đạn khẩu súng này nó nhiều kinh khủng luôn bạn ơi. Đi bé nó 37 viên trên 400 mấy viên thì bắn đời đéo này cho hết đây. Vãi cái sướng thật thờ luôn bạn ơi. Khẩu này thì đúng rồi, thanh niên này đứng làm gì này. Ôi xả đạn này, ui công nhận bắn cái khẩu súng này nó mỏi tay vãi cả đáy bạn ơi. Nhiều lúc mỏi tay thật, bắn khẩu này giống như kiểu bắn khẩu lục ấy, cái khẩu Python vậy bạn. Thì chúng ta nhấp càng nhanh thì đạn ra càng nhanh bạn ơi. Mấy nhiều, ui rồi ôi ngon. Nhưng mà bù lại thì khẩu này đam rất là to luôn bạn ơi. Từng viên một nó rất là thốt. Khi mà chúng ta bắn vào đầu thì đam nhảy cút tuồn luôn. Ui rồi ôi mày này, ông này định mệnh khôn nha. Nghe rồi mày vào đây một bắn thôi thơ mày. Ui ôi mày anh cần chiến này. Tôi nói là lâu quá rồi mình vào đột kết bạn. Còn những khẩu súng mới, còn là những khẩu mà mình cũng đã từng chơi rồi, nhưng mà sơn đi sơn lại thì nhìn nó cũng hơi bắt mắt xíu thôi. Nhưng mà mình thấy cũng vậy thôi, chả cái gì đặc biệt. Úi xồi ôi mày này hai cần chiến nha. Nói chung là vào đây thì cũng thấy khá là nhiều anh em còn chơi đột kết bạn ơi, nhưng mà nó không như xưa. Hồi xưa nó đông vãi cả đáy à. Nghe lừa nhau, nó cũng vả luôn cái giáp của mình bạn ơi. Thằng này gắt nha. Rồi hôm nay hết giờ luôn bạn ơi. Nói chung thì mấy nay trời nó mưa với lại nó lạnh quá bạn ơi, là mình không thể nào mà mình sản xuất những cái clip vlog cho bạn xem, nên là đành phải quay lại với đột kích. Và mình mong là anh em sẽ tiếp tục ủng hộ mình và like và share clip này mạnh lên thì mình mới có kiểu là tinh thần để mình tiếp tục review những khẩu súng mới và review hơn trước tất cả những youtuber đột kích Việt Nam đó. Chứ không là mình cứ review sâu như thế này, anh em thấy súng cũ như thế này sao anh em tiếp tục ủng hộ mình được. Đấy các bạn thấy chưa. Ui xoáy đạn lắm rồi, nhấp mà kiểu giống như xoáy luôn, đạn ra kinh khủng thật. Hôm nay vào bắn đấu đội chắc cũng sướng lắm đây. Úi xồi ôi đam kiếp quá. Và lần này rất là tuyệt vời, khẩu này có một cái lớp skin rất là đẹp. Mình nghĩ là đây là cái lớp skin đầu tiên của súng này, tại vì cơ bản của nó hình như là mình nhớ là một khẩu súng màu đen hơi đà một chút xíu. Và đây là cái lớp skin đầu tiên mà cảm thấy ok nhất về khẩu súng này, tại vì nó là đầu tiên cơ mà. Đầu tiên mà tiền đâu, có tiền mới có khẩu súng này xài bạn ơi. Này hình như là béo vật đúng không. Úi xồi ôi mày vẽ sắp mạch lìn luôn. Úi xồi ôi nó chạy rồi bạn ơi. Úi ôi ôi nó bỏ đi luôn rồi. Sướng nha. Cầm khẩu này vẽ sướng thật. Nghe cái âm thanh nó thích lắm bạn ơi, rất là thích luôn. Mỗi khi mà nó dồn đam vào thì nó lên kêu sướng. Trời ơi cái chiêu này là cũng rất là bình thường. Mày này trời ơi thanh niên ngáo đá. Công nhận cái đua Gambit nhiều lúc mà chém nó hơi bị hụt. Chém chuột phải rồi phải chơi chuột trái mới ăn được đó, các bạn phải lên đam nha. Kiếp chưa, bắn nó là bắn ngay mông nó thôi đấy. Bắn ngay đầu là một phát phải 5 xị. Và cuối chắc cũng cả kill. Ui bạn Hiền chơi không? Ở đồ sách dép bỏ chạy rồi, chơi mày luôn. Yếu máu mà cái đồ ra gió thốn lắm bạn ơi. Khẩu này bắn từ lây gần trước, với lại nó cũng nhẹ đâu, nó nặng lắm đâu. Mình chơi khẩu này mình cầm rất là thoải mái luôn, thì đạn cũng ổn định. Ở đây bạn Tơ ơi, hù méo mày luôn chứ ngại ngùng gì. Rồi ăn bom này. Úi trời ơi né luôn à, định mà nó khôn thế nhỉ. Mày úi trời ơi đây mày này rồi, nó cũng cố le liếm được cái quả giáp của mình, khốn thế nha. Sợ nhấp nháy này căng tắc đua Gambit thì sợ bố con thằng nào. Ôi ép tao à, sắp hết thời gian rồi sợ gì. Trời ơi mấy con lợn ok.
Trời ơi, tiếp tục nào bạn ơi. Phê thật, mấy khẩu súng này rất là phê luôn. Mình không biết là nó hình như là cái set súng này có một khẩu lục nữa bạn ơi, nhưng mà khẩu lục nó bắn cùi bếp lắm nên là mình không thể nào mà mình lấy ra mình review cho bạn xem được. Khẩu súng lục phải nói là bắn nát vãi cức luôn. Mình đã test dài dáng rồi nhưng mà tốc độ xạ đạn của nó chậm quá nên là nó không thể nào mà thích hợp khi mà chúng ta sử dụng một khẩu súng lục đúng không? Chúng ta cover cho khẩu súng chính như thế này. Trời ơi, nhảy cho lém vào ít dân quá bạn ơi. Đỡ mà chúng ta có một cái clip hoàn hảo ngon lành thì bắt buộc một cái giá mà chúng ta phải có nhiều dơm, chứ định mà nó ít dơm thì làm sao mà có clip hay cho bạn xem được. Này này, quay sau này con hàng ơi. Trời ơi, bánh nó đâm từ đít đâm xuyên qua háng luôn mà nó không chịu quay lại, là không chịu quay lại mà. Anh tơ đây là mình. Úi ôi thôi vãi, thôi tên này nó sẽ hết máu rồi bạn ơi. Vả lại khẩu súng này đam mạnh nữa không là pha đó định mà mất giáp luôn rồi. Ôi ơi, thì mày khôn thế kìa. Con y tá đâu ra vậy? Ít mé. Rồi một thằng nữa bố thành hero. Ok. Ok, ra đây. Mấy con hàng thì bố cân tất nè. Rồi thành hero nè bạn ơi. Mình la liếm xíu nữa mình biến hero nha. Úi ôi, ra đây. Mày à, cân luôn. Đỡ tí nữa rồi mày biết không được thì khổ. Đây. Y tá này, mày vào đây, bố chơi trục trái luôn. Mày. Úi trời ơi, mé. Trâu méo thế mà vẫn chết bạn ơi. Mày này thanh niên bị kẹt. Ra đây. Rồi toàn thanh niên nháo này, định mình toàn cho mình đang kêu này. Rồi một thanh niên kia thơ thẳng cái gì kia đứng nhắm canh nhắm gió đây. Cho mày đi tay thiên luôn. Ngon lành cành đào. Úi trời ơi, nên công mệnh tụi bay lên hết đây. Lên đây, ngại dê. Phe đó sao lại mít nhỉ? Mít một cách trắng trợn vãi cức luôn ạ. Đây, 3k mà ngại gì? Bố đéo sợ mày, xanh à. Ở đây. Úi trời ơi, ngại ngùng dê. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu. Ok, bước vào đi cùng mày. Vãi cái nồi. Thanh niên này hết máu rồi, chứ định mình nãy giờ mà không hết máu là định mình nó cũng nó đéo có nhùng đâu bạn ơi. Mấy con kẻ hy vọng mà nó xanh cỡ đó rồi mà máu nó nhiều ấy, nó có 3 triệu nữa, nó tự tin mà khoe cá tiếp. Rồi và cuối nha, anh em nào mà chưa like và share clip của mình thì hãy like và share thật mạnh ủng hộ mình nha. Clip này mà định mình không được 20.000 like thì mình éo làm clip đục kết nữa. Luôn nhiều lúc mình livestream PUBG nhiều anh em cứ bảo mình livestream đục kết, bảo mình tiếp tục review súng. Mình thật mình làm clip đục kết nó đã khó khăn rồi mà anh em lại ít xem quá. Thật sự là do các bạn ít chia sẻ nên là ít view, đâm ra rồi mình không có động lực để mà mình làm. Đấy, trời ơi, nó cứ như thế này thì sao mà không thích được. Ở này đứng kiểu ấn cao các bạn tỉa xuống ơi. Nói là phải biết luôn. Rồi nó vào nhà rồi. Bố xanh mày luôn, định mệnh mà đi đâu? Úi trời ơi, nắp à. Mày nắp à, định mệnh. Nắp này. Rồi khẩu này vài viên thôi cưng. Nhìn nó đẹp các bạn. Khẩu này mà vô trong chế độ ơi bác không biết ngon lành gì biết. Úi rồi. Và đây con hàng. Ôi đồ mé gờ đấy. Thấy chị rồi. Mày hả, bữa này chơi luôn. Nhấp nháy hộ cái. Mày nhấp nháy hộ tao cái. Đinh công mệnh. Đục mình nhấn nhầm các bạn ơi. Mé đâu phe đó mình nhấn nhầm. Rồi mày xong. Ôi chạy đâu. Úi rồi ơi. Mày là chạy này. Xúc nó luôn, định mình xúc luôn. Mày chạy. Rồi con này nhát chết thế. Mày đù. Ăn luôn, cuối cùng mình ăn kill đầu tiên của KS đấy bạn. Rồi đấy, cho mày một phát máu của tao. Mình còn 6k mà ngại gì. Thì 3 thằng hero mà cả 2 con dơm này. Hãy anh nhìn chờ. Súng nó luôn. Mày chạy đâu thoát. Định mệnh mày chạy đi. Mày chạy đi. Chạy đường rồi, định mệnh mày chạy đi. Trời ơi. Đồ nó không nhảy qua mà. Úi ôi, thằng này là nó khổ báo vậy. Không, mày chạy đây. Đường nào tao khô méo luôn. Rồi các bạn xem video nhớ like và subscribe kênh ủng hộ mình nha. Bye bye anh em.